Rồi vô. Happy wedding. Commentary. Chúc cô Trâm và chú Darren luôn hạnh phúc với nhau nữa. Đây là Vin. Vin nói đi. Vin nói đi, chúc gì? Chúc mọi người luôn hạnh phúc. Rồi, bé Ngọc. Chúc cô Trâm và chú Darren luôn mãi mãi hạnh phúc. Xin chú cô Trâm và chú Darren mãi mãi hạnh phúc. Mình đã xuất ra rồi. Hello con gái, hello Taryn. Thôi hôm nay ba mẹ ăn gì là ngày ngày tụi con sắp thành gia thì ba chỉ chúc tụi con mà luôn có một cuộc sống vui tươi, chia sẻ bên nhau, lúc nào cũng bên nhau và sống một cuộc sống hạnh phúc trọn đời. Ba chỉ mong vậy thôi. Chúc mừng Trâm với Taryn. Ủa vậy thôi. Thành đúng nha con. Chúc mình happy wedding Trâm và Taryn. Wish you guys all the best thing. That's it. Chúc hai anh chị hạnh phúc, sớm có thiên thần nhỏ nhé.